Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách mà kiểm tra một cái bo lóng của con máy Daikin R32 và kiểm tra nó bị hiện tượng là vi xử lý đang không chạy. Thì cái cách mà kiểm tra không cần đến có cái bo đầu, tức là bo dàn lạnh ấy, mà chúng ta vẫn kiểm tra được. Thì nói sơ qua với các bạn là cái bo này thì đang bị cái hiện tượng là bị chập cuộn cáp từ. Chập cáp từ cuộn này thì nó dẫn đến là bị chết con IC đệm này. Con này là 2003 nhé, ULL 2003 thì nó nằm ở đây. Thì tạm thời để sửa kiểm tra cái vi xử lý xem còn sống hay không thì mình đã cách ly cái con 2003 chập này ra. Các bạn nhìn kỹ thì có thể sẽ thấy cái vết lỗ ở đây. Thì đây là một loạt có hai cái con điện trở là 520 và 514. Hai con này thì cũng cháy rồi. Đây vị trí của hai con điện trở bị cháy là 520 và 514 này. Hai con này cháy. Và cái con tụ lọc nguồn này, cái vị trí này mình đã thay ở đây rồi, nhưng mà hiện tại thì vẫn chưa thấy vi xử lý chạy được. Tôi đã sau khi đã cách ly mình đã cắm điện thử. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành thử kiểm tra. Thì trước tiên để các bạn mà muốn cấp nguồn và để cho nó hoạt động được ấy, thì các bạn cần lối tắt cho mình hai cái tiếp điểm của cái con relay MR30 này. Đây, mặt sau thì mình đã lối tắt rồi. Để cấp cho cái nguồn cấp trước thì các bạn sẽ kiểm tra được cái nguồn xung có làm việc hay không, hay là vi xử lý chạy chưa, tất cả các cái điều kiện cho vi xử lý. Bây giờ mình sẽ cấp cho nó cái nguồn. Mình sẽ tiến hành đo xem là vì nó lổ con tụ nguồn này, lọc nguồn này, và mình đã cách ly hết những cái linh kiện chập ra rồi, thì bây giờ mình sẽ tiến hành đo xem là nguồn đã có đầy đủ chưa. Thì trên cái mạch này các bạn chú ý nó ghi này GLD làm mát này 12V này, ở đây là 15V này, ở đây là 15V này, còn một điểm nữa là ghi 5V. Thì có thể ở cái mặt sau này nó cũng có. Nhưng mà bây giờ mình sẽ đo trực tiếp luôn ở ngay các cái đầu của ba con diode là D203, D204 và D202 này. Ba con này là lọc nguồn cho ba cái chế độ điện áp. Thì mình sẽ cắm mát vào đây. Sau đó thì mình sẽ kiểm tra với cả cái đầu con diode ở trước. Các bạn chú ý nhìn đồng hồ và mình sẽ cắm nguồn. Thì tốt nhất là mình chưa chắc chắn nó có chạm chập hay cái gì hay không, nhưng mà không có nguồn ấy thì lên cắm rồi nhả. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cắm nguồn này. Các bạn nhìn thấy không? Bây giờ mình đã rút phích nguồn ra, nhưng mà tụ lọc nguồn 300 vẫn còn điện. Thì cái kim đồng hồ là nhấp nháy này. Mình để thang 10V mà nó chỉ nhấp nháy lên được có 0,5V thôi. Mình cắm lại này. Đấy, nó chỉ nhấp nháy như vậy thôi. Tiếp tục là mình kiểm tra con diode thứ hai này. Cắm vào đầu ra con diode thì chính là các cái đầu lọc của con tụ này luôn nhé. Đầu dương diode thì nó sẽ, đầu ra diode nó sẽ cào vào đầu lọc luôn. Tiếp tục mình cắm này. Thì hiện tại là đang không thấy đồng hồ lên nhé. Tiếp tục con diode thứ ba.
cắm nguồn này. Thì cái thang này là điện áp cao hơn nhưng mà nó dao động lớn hơn này, các bạn nhìn thấy không? Nó dao động lên tới 5V. Mình cắm lại này, dao động lên tới 5V nhưng mà nguồn thì nhấp nhả. Thì cái biểu hiện cái nguồn nhấp nhả này ấy, thì là biểu hiện của cái sự chạm chập hoặc là diode có thể bị chập. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành đo thì xem là cái diode này có chập hay không. Trước mắt là vậy. Vì ba cái đầu của ba con diode này thì chúng ta lúc nãy các bạn để ý kỹ sẽ thấy là con diode giữa này là không thấy có điện lên, còn hai cái kia thì có điện áp ra cao khác nhau nhưng mà đồng hồ nhấp nhả. Thì giờ mình sẽ đo lần lượt để cho các bạn so sánh từng con diode một. Đấy, đồng hồ về không này, để các bạn so sánh từng cái con diode một xem là con nào có vấn đề. Đầu tiên mình sẽ đặt quay đo như này. Con đầu tiên này, đảo quay đo này là lên hai giá trị điện trở khác nhau nhé. Tiếp tục con thứ hai này. Con này là con lúc nãy mà không lên được điện áp thì là có điện trở đang bị bằng không này, đang chập này. Tiếp tục đảo quay đo để thử này, cũng về không luôn nhé, cũng về không luôn. Mình sẽ đo tiếp con thứ ba để các bạn so sánh. Thì con đầu và con cuối là đang lên được điện áp. Con này có điện trở là khoảng 7 ohm này. Đảo quay đo này, và con này thì đồng hồ chỉ nhích kim một tí thôi. Vì vậy có thể khẳng định là cái con diode này đang có vấn đề. Thì bây giờ mình sẽ thử gỡ nó ra và thay một con diode khác xem là nó có được không. Mình chờ cho cái mỏ hàn nó nóng lên. Thì trong lúc chờ mình sẽ đo thử con diode mình nhổ mạch ra. Con này là 7 ohm này. Đầu này đo thì không lên, thì chỉ hơi nhích kim này. Để thang cao thì có thể cái điện trở ngược thì nó vẫn lên. Con này tốt nên ra nó để thang 1K nó vẫn không lên. Đó là con diode là tốt này. Một đầu lên một đầu không lên nhá, là con diode này tốt. Mình kiểm tra lại xem một thía mình đây. Để tí nữa mình đưa đúng chiều vào. Đây là lên này, quay này là dương này. Tí nữa cứ thế đặt theo đúng chiều này hàn vào thôi. Thì bây giờ mỏ hàn nóng này mình sẽ nhổ con này ra xem. Chỗ này thì sẽ hơi khó nhổ một chút, bởi vì ở đây là nó đang vướng mấy con tụ mà mình chưa muốn, không muốn nhổ nó ra. Đặt bên nên nó sẽ hơi vướng. Khi các bạn đang ở kênh chia sẻ kiến thức, hãy kích vào nút đăng ký rồi bật chuông thông báo để nhận tất cả các clip mà mình đăng lên. Đấy, các bạn vệ sinh qua thì mình sẽ cứ hàn con này lại đã. Mình hàn con này lại đã, xong thì mình có nhân tiện mình sẽ đo thử con này luôn, xem khi đưa ra ngoài nhé. Đưa ra ngoài mình đo thì
có phải do nó chết thật không hay là trong mạch nó còn bị chập nữa, thì mình cứ kiểm tra luôn như này. Thì rõ ràng cả một chiều lên bằng không này, đảo que đo này đều lên nhé các bạn nhé. Đấy, tiếp tục con này chết. Bây giờ mình sẽ kiểm tra xem trong mạch này nó có bị chập hay không, bằng cách là đo thử như này. Một đầu lên này, đầu này lên ít hơn này, thì vậy là, hoặc là các bạn kiểm tra hai đầu tụ của con này để xem nó có bị lên hay không, để xác định là do con diode nó chết xong nó làm chết tiếp các mạch phía sau hay không. Thì các bạn cần kiểm tra trước khi bạn hàn vào để cho nó chắc chắn. Thì bây giờ mình sẽ đưa cái con diode này vào. Cái này hơi vướng cái điện thoại. Rồi, bây giờ sẽ thử đo kiểm tra lại nhé. Rồi lên ít này, rồi lên ít này, con này lên nhiều hơn tí, đảo que đo. Đấy, một chiều lên một chiều không lên nhá. Rồi, bây giờ thì mình sẽ thử cấp nguồn cho nó. Bây giờ mình cũng sẽ cắm nhấp nhả nha. Đầu tiên thì que đồng hồ này sẽ để vào bên mát. Thì các bạn lưu ý là muốn kiểm tra một cái bo nóng mà không có bo lạnh để điều khiển cho nó mở, thì các bạn cần lối tắt con MR30 này nhé. Các bạn thấy hay thì hãy đăng ký kênh và chia sẻ cho mọi người, ủng hộ mình. Sẽ gặp cái ban bệnh nào thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người. Bây giờ mình sẽ cắm nguồn này, đang để thang 50 nhá. Cắm nhấp một cái này. Để thang 50 thì cái này nguồn nó lên là hơn 6V này, 6V2 này. Và đặc điểm là bây giờ là nguồn đã không bị nhấp nháy nữa. Đấy. Tiếp tục mình kiểm tra chân giữa này, để cái thang cao hơn thì khả năng cái đầu này điện áp sẽ cao hơn. Vì vậy là ta đang bị chập cái đường con diode của cái nguồn 12V nhá. Đấy, đây là đường 16V hơn này. Về các bạn dễ thấy là, không biết chói mắt này các bạn có nhìn thấy không? Vì mình đang có cái đèn. Thì đây là cái đèn nguồn đang báo này. Đèn vi xử lý đang chạy bên, mình sẽ rút cái đèn này ra. Các bạn nhìn thấy không? Đấy, đèn này đang nhấp nháy là biểu hiện của vi xử lý đã làm việc nhé. Vì vậy là bây giờ chúng ta đã chắc chắn là cái nguồn này đã làm việc. Đây, này 12 hơn 12V một tí xíu. Với lại nó đủ nguồn thì nó đã chạy. Bây giờ mình rút nguồn ra này. Thì cái cốt lõi của cái clip này là mình muốn chia sẻ với các bạn ấy, là khi mà không có cái bo lạnh để các bạn đưa vào các bạn test, thì các bạn có thể lối tắt cái chân hai cái tiếp điểm của cái relay MR30 để các bạn có thể có cái nguồn cấp trước, và để có thể kiểm tra được cái mạch này sơ bộ về cái phần mà nguồn hoặc là vi xử lý đã chạy chưa. Thì sau đây thì mình sẽ tiến hành thay các cái linh kiện này sau.
Thì cái clip này mình sẽ dừng tại đây. Các bạn thấy hay đăng ký và chia sẻ cho mọi người. Cái mạch này thì mình đã đã nhổ con tụ này thay tạm cho một cái máy của khách rồi. Còn đâu cái mạch này ấy, cũng bị chập coi nhá, chập coi van tét lưu. Con này cũng lấy tụ ra để đi thay rồi, nhưng mà con này nó lại không may mắn hơn cái con mạch kia, mà nó đã bị chết với xử lý. Tức là mình đã nhổ cách ly cái con ổn áp 5V này ra rồi, nhưng mà đo thì vẫn bị chập. Nguồn thì có, nhưng mà đo vẫn bị chập. Thì cái hiện tượng là nguồn nó cũng bị sụt như kia. Con tụ này cũng phải thay này. Đấy, không hiểu sao là khi mà bị chập coi ấy, thì nó đều bị lổ hai con tụ này. Thế con này thì lại không bị chết diode. Đấy, đây mình đo không bị chết diode nhé. Nguồn bây giờ đã có, nhưng mà vi xử lý không làm việc là do chập con này rồi, chập vi xử lý rồi. Thì mình đo ở đây này, mình đo ở đây này, nó đang bị chập này. Tức là vi xử lý đang bị chập. Mình sẽ đo hai đầu con tụ lọc nguồn 5V này nhá, xem có thông mạch nhá. Đây hai con nguồn 5V này, các bạn nhìn thấy đây 5V này, nó hướng về đây này. Đấy, một chiều lên này, chiều lạnh lên này. Vì vậy là ban đầu thì mình nghĩ là nó có thể là chập con IC ổn áp này, nhưng mà mình đã cách ly nó ra và đo sau IC ổn áp, tức là đo tụ lọc nguồn 5V này thì vẫn thấy chập. Vì vậy là cái mạch này nó không được may mắn thì nó đã chết rồi, không thể xử lý được. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi.